Và xin chào các bạn, tiếp tục hành trình ở Nigeria. Hôm nay chúng ta sẽ đi ra khỏi thành phố Lagos khoảng tầm 60 cây để đến một nơi mà theo mình đây là một nơi kinh hoàng nhất ở châu Phi này. Đây thực ra là một khu chợ cá và cũng là khu chợ cá lớn nhất ở bang Lagos. Nhìn về bên ngoài thì đây là một khu chợ khá là vô hại, tại vì đương nhiên là người ta chỉ bán các loại hải sản mà chủ yếu ở đây là cá. Và cá ở đây giá khá là rẻ, rất nhiều chủng loại và tươi nữa. Và họ cũng vừa mới bắt lên từ con sông ở ngay bên cạnh khu chợ này. Đây các bạn thấy đây, cá vẫn còn tươi, rất là tươi. Và ngay chỗ này là cái nơi mà họ cũng bán cá. Họ bán cá ngay ở dưới nước, đựng trong những cái thúng này ngay dưới nước và bán để cho cá được tươi nhất. Rất là tiện. Đánh bắt cá là cái nguồn thu nhập chính của người dân ở đây, và đại đa số người dân ở cái thành phố thị trấn này đều làm nghề đánh bắt cá hoặc là buôn bán cá. Đây chúng ta đang xem cái cảnh mà người dân đang đứng chờ, hoặc những người đi buôn cá đang đứng chờ một cái thuyền đánh cá về để mua được những cái mẻ hải sản tươi nhất và để mang cái chợ ngay bên cạnh này để bán. Cái thùng toàn bọ trông giống con sâu rất là béo này thực ra là một loại giòi của ruồi, được người dân ở đây người ta nuôi. Có ai dám ăn cái loại giòi này không? Trông rất là béo và nhung nhúc. Margaret, you will fry it. You put pepper on it like as you fried meat. As you do meat. Và nếu các bạn biết là chúng thực ra là một loại giòi của ruồi, từ một loại ruồi đen rất là to ở đây, thì không biết là liệu khi ăn có cảm thấy ngon nữa không? Đây là quang cảnh chế biến thực phẩm, rồi nên thịt bò ở khu chợ này. Bò đây là một cái loại thức ăn rất là phổ biến và cũng khá là rẻ, do vậy mà thịt bò đây rẻ rất nhiều so với thịt gà, và họ bán ở khắp mọi nơi. Và cũng giống như rất nhiều quốc gia khác thì ở Nigeria, khi người ta thịt bò thì người ta cũng không bỏ phí bất kỳ một bộ phận nào, từ chân, tay, đuôi, rồi các bộ phận nội tạng. Họ cũng ăn, họ chế biến ra những cái món đặc sản ở đây. Và có một điều khá là thú vị là và cũng rất dễ chịu là người dân Nigeria họ cũng rất thoải mái trong cái việc quay phim chụp ảnh. Và đại đa số họ cũng rất là hiếu khách và niềm nở. Đây ví dụ như cô này chẳng hạn, cô cũng đang làm bộ lòng bò. Không biết là có làm cháo lòng tiết canh giống món của Việt Nam hay không, hay chỉ ăn lòng xào không thôi. Còn ở đây là cái nơi người ta để thải rác. Các bạn thấy như một bãi chiến trận. Toàn xương bò ở đây bốc mùi rất là kinh hoàng. Xương của động vật người ta dùng xong người ta chất đống ở đó. Và đây là khoang cảnh một góc của khu chợ này. Một đặc sản nữa không chỉ ở khu chợ này mà còn ở toàn Nigeria, các bạn có thể tìm thấy khắp mọi nơi ở mọi khu chợ, đó là ốc sên. Ốc sên ở đây người ta thì bắt ở rừng về chứ không phải là ốc sên ở trong vườn như chúng ta. Do vậy các bạn thấy đây, ốc sên này là cái loại ốc sên nó to hơn thường lệ rất là nhiều, to hơn rất nhiều so với cái loại ốc sên mà chúng ta thường thấy gặp ở trong vườn chẳng hạn. Where did you get those names from? Where did you get it from? From bush. From bush. Yeah. Và tuy nhiên bên cạnh đó thì khu chợ này cũng là khu chợ bán các loại động vật hoang dã lớn nhất ở Nigeria. Những cái sạp hàng rất là dài như này dọc con phố này
nghi ngút khói các bạn thấy là tại vì là đơn giản là họ đang nướng và đang chế biến các loại động vật. Ở đây có đủ tất cả các loại động vật, không thiếu bất kỳ loại động vật nào. Ví dụ cô gái này chẳng hạn, cô đang cầm một con cá sấu. Loại thức ăn này là một loại thức ăn rất là phổ biến và rất là yêu thích bởi người dân Nigeria. Các bạn thấy đấy, xung quanh là có rất nhiều ô tô đỗ lại hai bên đường để dừng lại mua các loại thịt này. Họ là những người khách hàng. Và các thịt này thì họ chủ yếu là hun khói hoặc nướng như thế này cho nó khô ra rồi bán. Và đương nhiên là cũng có khi là họ chế biến một cách bình thường như các món ăn khác. Ví dụ cô gái này chẳng hạn là cô đang chế biến một loại thịt chăn. Và lát nữa chúng ta sẽ thử một số loại thịt ở đây xem ăn như thế nào. Cô đang làm món thịt chăn. Còn cậu bé này, cậu đang rất là tự hào cầm cái con, các bạn hãy cẩn thận, con khỉ như một chiến lợi phẩm. Cô đang rửa sạch thịt chăn bằng một cái cọ nồi. Đây là cảnh bên trong của một trong những khu chế biến các loại thịt như thế này. Cô gái này cũng đang làm sạch bằng cách cạo vẩy một con cá sấu. Cá sấu này khả năng là cá sấu vẫn còn nhỏ, tại vì là cái cỡ của nó không được to lắm. Hoặc cũng có thể là cái loại cá sấu nó chỉ to như vậy thôi. Còn bên cạnh này thì người phụ nữ kia đang làm các công đoạn cuối cùng để chế biến món thịt khỉ và thịt chăn. Kể cả một số loại gà rừng trông đẹp bên ngoài rất là đẹp mắt cũng bị cho vào nồi. Cô gái này đang rất tự hào khoe một con chăn khổng lồ vừa bắt được về. Con chăn này mặc dù còn sống, tuy nhiên nó hầu như không động đậy nữa, tại vì là có rất nhiều vết thương trên người. Và đương nhiên là con này cũng đang chờ được xử lý để đưa vào nồi. Một con chăn như này giá tính ra khoảng tầm 50 đến 70 đô, khoảng tầm 1 triệu 1 triệu 2 tiền Việt Nam. Con này có bao này, trước khi nấu thịt khỉ thì phải trần qua bằng một đợt nước nóng. Thịt chăn bây giờ đã được rửa sạch sẽ và đã sẵn sàng để cho vào nồi chế biến. Không biết cô gái này có sẽ nấu theo cái món gì, và lát chúng ta sẽ chờ đợi và sẽ thử xem là thịt chăn ở châu Phi ăn có ngon không và ăn cái gia vị nó như thế nào. Nhìn vẻ bên ngoài thì trông khá là ngon. Và đương nhiên là các phần nội tạng của động vật họ cũng không vứt đi, và họ lấy những cái nội tạng này họ cũng chế biến cái món tương tự, đó là hun khói cho nó khô lên rồi bán cho khách. Ở đây hầu như tất cả mọi loại thịt, cá họ đều hun khói. Có vẻ như là một món ăn rất là thông dụng ở Nigeria này. Đây là bên trong cái cảnh sinh hoạt, cảnh chế biến của một cửa hàng, hoặc cũng có thể gọi là một nhà hàng, tại vì đây người ta cũng phục vụ thức ăn cho khách. Các bạn thấy đây là các cô gái này, những người làm ở đây họ rất là vui vẻ, còn nhảy múa khi làm việc nữa, chứng tỏ là họ rất là
thích cái công việc mình đang làm. Pay for dance now. Come on, dance. Pay. Pay for dance now. Con người thì cứ nhảy múa một cách rất là vui vẻ và khoái chí, còn bên trong nồi nước nóng này thì động vật, con vật vẫn đang không biết là cảm giác như thế nào. Và nếu mà chắc là nó có cảm giác thì nó không biết là nó sẽ nghĩ con người như thế nào nữa. Và bên cạnh thì người phụ nữ này cũng đang làm sạch, đang rửa sạch thịt khỉ trước khi chuẩn bị cho vào nồi nấu. Và cô này cũng dùng hẳn một cái cọ nồi để lau. Không khí ở cửa hàng bên cạnh cũng sôi nổi không kém. Các cô gái, người phụ nữ này vừa làm việc, vừa cầm động vật và vừa nhảy múa một cách rất là sôi nổi và hứng thú. Bushmeat is the best meat, very sweet. They okay pass cow meat, goat meat. We cannot eat it. We prefer to eat only bushmeat and fresh fish. Two of them is okay. If you don't above 40 years, it's not good to be eating cow meat and goat meat. It's only grass cutter. But goat meat and cow meat, it's okay for small children, like 10 years, 12 years, 15 years. Above that, bushmeat is okay. I understand. Bushmeat is white meat, it's not red meat. It's okay for health. Past cow meat and goat meat. That is it. So that's why you are eating bushmeat. Because bushmeat is not red meat, it's only white meat. It's okay past cow meat. I don't even shop cow meat and goat meat. I prefer to shop only bushmeat and fresh fish. I understand. No, it's not easy to catch. It's only hunter can carry bushmeat. Can use gun and trap to catch bushmeat. From night 12 o'clock in the midnight, 12, 1 o'clock, 2 o'clock, 3 o'clock. And it is illegal to catch. Yes, animals. Yes, Lagos. Yeah. It's legal. Yes, Lagos. Ogun State, Ondo State, Ogun State, and this Ekwese. It's legal. Yes. Okay. See, if you want to lose your head, you can take that one loose head or plant the head. Come and see. Come. Ý của cô gái này là nếu ai bị rụng tóc thì có thể dùng cái lông nhím này luộc lên, rồi sau đó lấy cái nước đó thoa lên da đầu thì tóc sẽ mọc trở lại. Đây là một cái bài thuốc gia truyền và cũng khá là phổ biến ở nhiều nước châu Phi. Do vậy mà cái loại nhím này là một cái loại mà rất được săn đón, đặc biệt là những người nào mà bị rụng tóc ấy thì rất ưa chuộng cái lông nhím này. We have grass cutter, antelope, porcupine, alligator, and crocodile. Then rabbit day. Rabbit. Then python, python, If you move day, bushmeat no go day. You go scarce. But if you move no day, darkness, bushmeat go plenty. Every day you can see bushmeat. Every day you can see bushmeat. Yes. You go far away. Go kill. State, buy am on Lagos State. You have to go to another state to catch bushmeat. Yes, not in Lagos. Cửa hàng bên cạnh này họ cũng đang chế biến chăn và cá sấu. Tuy nhiên hai loại động vật này họ không làm cái món ăn thông dụng. Họ cho vào một cái nồi, cho thêm một chút màu vào để cho nó đẹp. Sau đó rồi chỉ luộc qua lên. Mục đích của họ là sau đó là để làm khô, sấy khô và để làm hun khói những cái loại động vật này rồi để bán.
Cũng đã phải khoảng tầm 1 tiếng đồng hồ kể từ khi cô nấu món thịt chăn này. Có vẻ như món này cũng sắp xong rồi, sắp được thưởng thức rồi. Chắc chỉ phải chờ một chút nữa thôi. Tuy nhiên có một động tác mà mình không ngờ tới, đó là cô ấy cho cái món thịt khỉ vào nấu cùng thịt chăn. Hai loại thịt này làm sao mà có thể hòa hợp được với nhau. Tuy nhiên cô đã cho vào và nấu cùng, không biết rồi mùi vị ăn nó sẽ như thế nào. Rồi chúng ta cứ chờ xem. Còn ở quán bên cạnh thì họ cũng đã luộc xong cái thịt chăn. Và bây giờ thịt này có một cái màu khá là bắt mắt. Cái công đoạn tiếp theo là họ sẽ bớt ra, sau đó thì đưa vào cái giá ở trên cái lò nướng hoặc là lò hun để hun một thời gian cho cái thịt này nó khô đi. Và món thịt chăn của chúng ta có vẻ như là cũng đã chuẩn bị được nấu xong. Đây là cái bước cuối cùng là cô cho một chút gia vị vào cho nó có màu, cho đẹp và cho nó đậm đà hơn. Như vậy là sau hơn 1 tiếng đồng hồ thì đã ninh xong. Thì bây giờ mình được phép chọn một cái miếng nào mình thích nhất để lấy ra ăn. Bây giờ đến khu chợ này thì không thể không thử món thịt ở đây. Và bây giờ là đến tiết mục thử thịt chăn ở Nigeria, ở châu Phi. Cảm giác cầm ban đầu rất là rắn chắc thì rất là rắn mà họ đã ninh 1 tiếng rồi. Thông thường cái thịt này họ phải ninh 2 tiếng trở lên thì thịt nó mới nhừ hơn được một tí. Và các bạn biết không, như chúng ta vừa thấy thì cô này có còn đổ thịt khỉ vào chung nồi với lại cái loại thịt chăn này. Do vậy nếu mà bình thường không ấy thì ăn chắc là không có cảm giác gì đâu, nhưng mà do cố đổ thịt khỉ chung vào, do vậy mà bây giờ có cảm giác cũng hơi ái ngại một chút, hơi giận một chút. Nhưng mà thịt này rất là rắn. Cái da rắn này nó dày các bạn ạ, rất là dày. Đây là da chăn thì đúng hơn, cực kỳ là dày luôn. Wow, bóc ra cũng rất là khó. Thịt vừa nấu từ nồi ra thì vẫn còn rất là nóng, nhưng mà trông có vẻ khá là ngon. Bây giờ ăn thử xem thịt chăn là như thế nào. Không cắn nổi, nó quá rắn. Ninh 1 tiếng đồng hồ rồi vẫn còn rất là rắn, không cắn nổi các bạn ạ. Cắn mãi thì cũng được thôi, nhưng mà vẫn còn rất là dai và rắn. Rất là ngon. Họ nấu khá đơn giản, cho một chút gia vị vào thôi. Cái vị của nó cảm giác như là ăn thịt gà, ăn giống như thịt gà hoặc thịt thỏ, cũng rất là nạc. Mỗi tội là vô cùng rắn, chắc cái này chắc phải ninh khoảng tầm 4-5 tiếng bằng nồi áp suất thì may ra mới mềm được, chứ không cực kỳ rắn. Một cái da này thì chắc là không thể ăn nổi. Da này cực kỳ dày và các bạn thấy đây, không thể nhai nổi. Chỉ ăn cái phần thịt thì thôi mà đã là rất là rắn rồi. Nói chung rất là ngon. Nếu mà các bạn
Trong vào đĩa mà không bảo đây là thịt rắn thì chắc là không biết là thịt chăn, mà nghĩ đây là thịt thỏ hoặc thịt gà hơn. Rất là ngon. Tôi dù sao cũng biết một lần thử xem là thịt chăn ở châu Phi như thế nào. Còn riêng thịt khỉ thì các bạn chắc là sẽ miễn cho, không dám thử. Tại vì lý do như nào chắc các bạn không tự đoán ra được. The skin is very sweet. Skin is very sweet. Good. Sweet. Sweet. Oh. Very sweet. Mình mời thêm các cô gái ở xung quanh ăn thịt chăn và cô gái có vẻ rất thích ăn, khen tấm tắc và bảo da thịt chăn rất là ngọt và ngon. Các cô gái thì kể rằng thịt chăn ở đây là một loại thịt rất là đắt, ngay cả những người như là họ là những người bán hàng ở đây họ cũng ít khi được ăn thịt chăn, do vậy mà họ rất hứng khởi, rất thích được thử món này, và họ còn thậm chí còn tranh nhau nữa, ai cũng muốn được thử ăn cái thịt rất là độc lạ này, tại vì chăn cũng là một động vật mà cũng rất là khó bắt. Sweet, right? White meat. This woman is a paraji. I'm not shop snake. You don't eat snake. Me, I be pattern of snake. The grass cutter. When I don't come now. It's sweet. This woman, you carry body come out. See, this woman is a paraji wife. See, Shingam. See, this woman is a paraji wife. See the egg, like you like paraji. I like snake. I like snake too because she likes snake. I like. This woman, she likes snake. She likes snake. She likes snake. The egg is like a paraji. Monkey, she can eat monkey. This a paraji wife. She likes snake and monkey. And monkey. Yes, monkey. Yes. You can eat monkey. You can eat this monkey. one eats monkey. Can you? No, I can. Do you eat monkey? I can eat grass cutter. No, I don't eat monkey. I like snakes. Snake's better. Grass cutter, antelope, porcupine, and monitor lizard. And I can eat crocodile. Hello, sir. All of it is very nice. But don't like to eat monkey. I don't eat monkey either. I'm not see the. This snake is very. It's white meat. Now only grass cutter. That's the point on. Kò yé mi o mama jẹ tán. Igba lohun jẹ jona ko tẹ̀lé. Ẹ join no for ẹ join. Ẹ join better give from water. All right.